Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh theo yêu cầu, đó là bánh gai. Bánh gai là cái bột mình sẽ dùng lá gai để mình trộn vào. Khi bánh chín thì có một cái màu đen rất là đẹp và ăn cái vị nó cũng thơm. Nhưng mà trong công thức này thì Diễm sử dụng bột lá gai làm sẵn, vì vậy nếu mà mình dùng nhiều thì cái bánh của mình nó bị đắng, không có ngon. Nên Diễm cũng pha chế lại làm sao cho cái bánh nó rất là vừa ăn và để sang ngày vẫn còn mềm lắm. Mình cùng vào bếp làm món bánh gai với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm phần nhân bánh trước. Thì ở đây Diễm có 100g dừa sợi. Cái này bên đây Diễm mua dừa sợi đông đá đó. Mình dùng cái dừa sợi mà có những cái sợi to như vậy thì cái nhân của mình nó ngon. Diễm cho vào 75g đường cát. Mình trộn lên cho đường và dừa này nó đều với nhau, và mình sẽ để cho nó nghỉ trong vòng 30 phút để cho dừa nó thấm đường á. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần đậu xanh. Đậu xanh vừa chín tới thì mình mở nắp ra, mình nghiền cho nó nhuyễn ha. Thì Diễm có ở đây là 150g đậu xanh. Diễm cho vào 1/3 muỗng cà phê muối và 400ml nước Diễm nấu. Thì cái cách nấu Diễm cũng có chia sẻ nhiều trong những cái video khác rồi. Nếu mà muốn xem lại thì Diễm để link trong phần miêu tả video. Dừa sau khi để nghỉ 30 phút thì mình cho lên một cái chảo nhỏ, và bây giờ mình sẽ xào nó lên. Mình xào thì giúp cho cái bánh của mình nó sẽ giữ được lâu hơn. Bật bếp lên mình nấu cho sôi. Khi mà cái nước nó sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ, làm sao cho dừa nó sôi liu riu như vậy nè, trong vòng khoảng 10 phút. Sau 10 phút Diễm kiểm tra thì Diễm thấy cái nước nó rút bớt thì mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình cho liền vô cái phần đậu xanh ha. Mình trộn lên cho thật là đều, cho mình thấy là dừa nó trộn hòa đều hết với đậu xanh á. Thì bây giờ mình cho đường. Thì tùy mình thích ăn ngọt hay ăn lạc á, Diễm cho thêm vào 25g đường cát ha, thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Tiếp theo mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Thì mình dùng dầu gì mà nó không có mùi nó sẽ ngon. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Nhân của bánh gai thì nhất định phải có cái mùi dầu chuối ha. Thì cái hũ dầu chuối này Diễm mua trong cái tiệm Việt bên đây thôi, rất là dễ tìm. Thì mình cũng không có nên cho nhiều. Với cái công thức này mình cho khoảng 1 muỗng cà phê lưng thì Diễm cân được khoảng 2g. Cho vào rồi thì mình trộn lên cho thật là đều. Thì lúc này cái nhân của mình nó hơi nhão, nhưng mà mình để cho nó nguội và nó khô tí xíu thì nó sẽ săn chắc lại. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần bột. Đây là gói bột lá gai Diễm dùng. Thì Diễm mua của chị Linh của trang Món Ngon Mỗi Ngày. Nếu mà mình ở Na Uy thì mình mua của chị Linh ha. Thì nếu mà mình có lá gai tươi thì mình phải phơi cho thiệt là khô. Và cái liều lượng thì mình cũng cân giống như là Diễm trong video. Mình cũng có thể tăng thêm, tại vì lá gai tươi Diễm nghĩ nó sẽ ít đắng hơn. Ở đây Diễm có 40g ha. Nếu mà mình thích cái màu đậm hơn thì mình tăng lên, nhưng mà Diễm thấy nó rất là đắng thì nó không có ngon. Diễm cho vào 550ml nước nha. Bột lá gai khô làm sẵn này thì Diễm thấy cái mùi nó không có được thơm lắm, vì vậy Diễm cho thêm vào 30g gừng ha. Tùy mình thích nha. Mùi gừng giúp cho cái vỏ bánh của mình nó cũng ngon hơn. Bật bếp lên thì mình nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi. Mình khuấy nhẹ tay, vậy vì mình khuấy mạnh tay cái bột nó bay lên nhiều lắm. Khi mà mình thấy cái nước nó sôi lên rồi thì mình sẽ hạ xuống cái lửa làm sao cho nó sôi thiệt là nhẹ ha. Thì Diễm dùng cái lửa nhỏ đó, nó sôi như vậy là được. Thỉnh thoảng mình khuấy lên cho đều và mình nấu trong vòng 10 phút thì cái phần nước lá gai này đạt. Sau 10 phút Diễm vớt bỏ cái gừng này ra ha, và mình nhắc khỏi bếp. Mình sẽ mang cái phần nước này mình đi làm liền luôn, mình không để nguội nha. Mình sẽ trộn bột bằng cái máy trộn bột. Thì Diễm cho vào 400g bột nếp và 50g đường. Thì tùy mình thích ăn ngọt hay lạc. Thì cái vỏ bánh này Diễm thấy nó không có ngọt lắm nha. Lấy phần nước lá gai đầu tiên Diễm sẽ đông vào 300ml nước lá gai. Mình đông trước như vậy là cái phần nước nó rất là nóng, giống như mình hơi lấy trùng bột tí xíu làm cho khi mà mình nhồi bột, cái bột của mình nó dẻo dai rất là ngon. Cho đủ 300ml nước lá gai rồi thì Diễm dùng cái cây quết chữ khô này mình nhồi ha, cho nó dễ. Và mình bật cái máy số nhỏ nhất luôn nha, tại vì số lớn quá thì bột nó bay lên rất là nhiều. Khi mà mình thấy cái hỗn hợp bột của mình nó không còn bột khô nữa thì mình cho hết cái phần nước lá gai còn lại. Mà Diễm có lưu ý như vậy, cái bột này Diễm thấy mình phải trộn cho nó nhão thì cái bánh của mình mình để sang ngày nó mới ngon. Còn nếu mà mình trộn bột vừa tay quá thì khìu hấp xong thì ngon, nhưng mà để nguội chừng 1 tiếng là bánh nó bị cứng.
Sau khi cho hết cái phần nước lá gai vào thì mình nhồi ở cái tốc độ trung bình trong vòng 5 phút ha. Và lâu lâu mình quớ xuống cho nó đều với nhau. Thì cái bột này Diễm nghĩ mình nên nhồi bằng máy. Nếu mà nhồi bằng tay thì cực hơn, mình dùng đũa hoặc đũa bếp mình khuấy cho thiệt là đều. Miễn sao cái bột nó mịn, nó trộn đều hết với nhau là được ha. Nhồi tay thì rất là nhão. Đó, cái bột khi mà nhồi đạt này Diễm cầm lên thử thì nó sẽ hơi dính tay tí xíu, và mình kéo lên mình thấy nó rất là dẻo ha. Như vậy thì bột ngon lắm. Bây giờ mình lấy một cái màng bọc thực phẩm, mình đậy cái bề mặt của bột lại tránh cho bột bị khô, và mình để cho bột nghỉ 30 phút. Bây giờ mình đi vo viên nhân. Thì nhân tùy mình thích bánh to hay bánh nhỏ thì Diễm chia 20 viên bằng nhau, mỗi viên có trọng lượng từ 25 cho tới 27 gram. Nếu mình thích cái bánh to hơn thì mình chia làm 15 phần bằng nhau cũng được. Bây giờ mình đi gói bánh thì Diễm lấy một cái chén, Diễm cho vào khoảng 2 muỗng canh dầu. Về lá gói bánh thì Diễm sử dụng lá chuối tươi luôn, tại lá chuối khô thì rất là khó tìm, thì mình dùng 2 cái lá ha. Cái kích thước thì không cần chính xác cũng được, quan trọng là một cái lá lớn và một cái lá nhỏ. Thoa dầu điều lên tay rồi mình mới đi lấy bột cho nó dễ, để nó không có bị dính. Thì mỗi cái viên bột nó khoảng từ 43 cho tới 45 gram. Mình ấn cho bột dẹp dùng những cái đầu ngón tay của mình rồi mình cho nhân vào ngay giữa, mình úp ngược lại và mình túm cho bột nó bao đều hết cái viên nhân. Thì cái bột này nó rất là dẻo ha, nhưng mà mình dùng dầu thì nó không có dính tay. Đó, mình díp lại cái mí, xe và chỉnh lại cho nó tròn tí xíu. Sau đó mình lấy thêm một tí xíu dầu nữa, mình cho lên cái lòng bàn tay và mình lăn cái viên bột, giúp cho cái bánh của mình khi chín nó dễ lấy ra. Diễm cho tí xíu mè rang vào cái lá chuối, khoảng 1/3 muỗng cà phê. Mình đặt cái bánh lên, mình ấn nhẹ tay cho cái bánh nó dẹp xuống và mình xếp lại. Thì xếp cái bánh này rất là dễ, không có cần đòi hỏi cái kỹ thuật gì. Quan trọng là cái lá chuối nó phải mềm và dẻo. Thì cái lá chuối của Diễm Diễm rửa sạch xong rồi Diễm cất vô trong tủ đông đá đó. Khi làm thì Diễm lấy ra cho nó mềm, thì nó dẻo, nó dai rất là ngon. Đó, mình xếp tùy mình thích bự hay nhỏ. Thì cái bánh này đó Diễm xếp như vậy, mình ấn cho nó dẹp ra tí xíu. Vậy là mình xong. Khi hấp thì mình cho vào sửng, mình xếp cho nó xen kẽ với nhau ha. Cái sửng tre này của Diễm cái đường kính là 28 cm, thì Diễm thấy hấp hết 20 bánh rất là vừa vặn. Nước sôi thì mình cho bánh lên mình hấp. Và cái bánh này mình hấp trong vòng từ 25 cho tới 30 phút thì nó chín. Diễm thì Diễm hấp 25 phút Diễm mở ra Diễm kiểm tra. Khi mà bánh chín mình thấy nó sẽ phồng lên và giống như nó đẩy cái nắp sửng của mình lên luôn nó phồng như vậy nè. Đó, như vậy thì bánh chín rất là ngon. Mình lấy ra và mình để cho bánh nó nguội hoàn toàn nha. Có thể cái bánh khi lấy ra nó hơi phồng rồi, mình muốn cho nó đẹp thì mình lấy ra mình chỉnh lại. Cái này là nó đã nguội rồi. Bánh này khi mà nó còn nóng thì cái bột nó rất là nhão, nhưng mà mình để nó nguội thì ngon lắm. Cái bột nó săn lại và nó chắc, nó dẻo. Cái mùi lá gai nó thơm nữa. Đó, mình gỡ ra như vậy nè, mình cứ xé cái lá ra rồi mình cầm mình ăn. Màu của vỏ bánh nó không phải thiệt là đen, nhưng mà nó cũng có một cái màu và cái mùi thơm của lá ha. Nó rất là bóng, mướt và đẹp. Cái nhân ở bên trong thì đậu xanh nó bùi nè, cắn trúng miếng dừa nó giòn, nó thơm nữa, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh gai này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.